Nghĩ như anh thì nghệ thuật không bao giờ tồn tại được. Mày nói tao không hiểu mày, vậy mày đã hiểu được ý của tao chưa? Tao hiểu mày, nhưng tao không chấp nhận được hành động của thằng bé. Việc lẽ quan trọng hơn hay cái tôi của anh quan trọng hơn vậy? Tất cả những thứ anh trải qua, tất cả những cái thăng trầm mà anh dành cho tác phẩm mình, anh nghĩ nó có xứng đáng không? Nó còn những cái vết sẹo, nó chưa hoàn thiện. Là anh đổ Cái lúc mà thay đồ đi làm á, này nó đó phục Đứng kích. mà lâu rồi. lỗ mà đi chơi một Squid Game dài ha. Ok, giới thiệu nhà trước ha. Mình là Tâm, là MD của dự án này, gọi là An. Đây là anh Cận, sẽ đảm nhiệm vai Bình. Đây là producer sản xuất của bộ phim mà thời đóng vai Duy. Đây nhà đó Đây là Duy sẽ đảm nhiệm vai Huy. Thì chúng ta còn một vai. Không, đáng lý lúc đầu á là option lúc đầu là 1, 2, 3, 4 nên đi bây giờ 5 tưởng từ quay không biết là mấy rồi. Mình còn một vai nữa là vai Cường do bạn Tài, nhưng mà hôm nay mình bận cho nên mình không lên được, thì bạn sẽ theo dõi cái này sau. Thì thấy một nhóm sinh viên đạo diễn gồm An, Bình, Cường, Duyên, Huy ngồi xung quanh chiếc bàn đặt trong phòng khách. Trên bàn có 5 sách kịch bản ứng với hội vị chiến hồi. Dầu quanh vừa thì xin nước. Riêng chỗ ngồi của Duyên có thêm cuốn sổ của cô kèm theo bài cái bút bi, một chiếc laptop. Ở góc bên trái phía trên cái bàn. Em nghĩ câu hỏi đầu tiên bắt đầu từ cái này. Anh là Anh là Trần Thanh Tùng. Anh là sinh viên đang theo học ngành đạo diễn, điện ảnh truyền thông. Anh là một người có nhiều chia sẻ cần được kể, và đó là lý do tại sao anh học cái ngành này. Lúc khi mà làm bộ phim đầu tiên á, nó không phải là điện ảnh, nó chỉ là kịch thu hình thôi, nó rất là kỳ quặc. Nhưng mà khi mà làm xong rồi á, anh cảm thấy anh được gãi đúng cái chỗ ngứa, biết cái cảm giác nhưng mà ngứa mà mình không thể gãi được á. Khi mà làm xong rồi anh cảm thấy anh gãi đúng chỗ ngứa, và anh nói là trời ơi, những cái điều mà mình muốn chia sẻ nó đã được thực hiện rồi. Cái đợt này thì anh có làm một dự án phim bài tập của nghiệp vụ đạo diễn. Thì cái dự án này anh cho rằng nó là một cái dự án bước ra khỏi cái vùng an toàn của anh luôn. Xoay quanh, chỉ đơn giản là xoay quanh một nhóm sinh viên đạo diễn làm phim thôi, và vấn đề của họ là tranh cãi về vấn đề sáng tác. Thì cụ thể đó là trong nhóm đó có một ý kiến cho rằng là cái việc mà một nhân vật trong đó cầm dao, đưa một nhân vật cầm dao định đâm bố của mình là điều sai trái, và cái ý kiến còn lại là điều đó là đúng cho một cái tác phẩm. Thì hai ý kiến đó tranh luận với nhau. Đây là dự án đầu tiên dài nhất của anh, cái thời lượng bộ phim thứ nhất. Cái thứ hai là nhân vật, 5 nhân vật cùng chung một bối cảnh và họ tương tác lẫn nhau. Điều này anh chưa từng nghĩ tới, nhưng mà anh muốn làm cái đó. Là cái khó nhất của anh là dự án này là hai đạo diễn, anh làm chung với một bạn chung lớp của anh. Anh đó là tên là Hồ Minh Khoa đó. Hiện tại anh với bạn đó là trước đó đã làm chung một cái bộ phim tài liệu. Thì khi mà làm chung với nhau được một lần rồi thì thấy có lẽ là cái cách làm việc của hai người khá hợp nhau, cho nên là dự án này anh mời bạn làm cùng với vai trò là đạo diễn, đồng đạo diễn. Thì anh Tâm và chị Mai, anh Tâm là học đạo diễn bên sân khấu điện ảnh lớp tài năng, chị Mai cũng như vậy luôn. Và những gì mà anh được học từ anh chị đó rất là nhiều, và khiến cho anh có một cái nền tảng mới
giống như một cái ngưỡng mới để anh có thể ứng dụng được, áp dụng được cho cuộc sống cũng như là cho cái quá trình sáng tác của anh. Cũng là những người mà đưa ra những cái gợi ý, những gợi ý mà anh cho rằng nó là tốt cho anh. Đúng rồi. Mấy anh chưa kịp thay pin nữa. Sáng giờ nghỉ rồi. Nghỉ nha. Mai tối về có gặp chị không? Đó là chuyển đồ, chuyển chọn cái sáng, chuyển 2 đợt. Xong sáng gặp chị nữa. Chị mới Úc rồi. Giống Hồng Huy á. Đối với anh khâu nào là cái khâu khó nhất và nó gây mệt mỏi hơn nhất? Wow. Luôn luôn là khâu kịch bản. Hôm qua học là mình thứ nhất với nhau là cảm giác không tin được, cho nên là mấy suy nghĩ nhiều hướng, nhiều chi tiết, hay rất nhiều cái. Là bây giờ tôi mới tới ở đây, đang tiếp tục ở đây. Em thấy chi tiết thằng bé cầm dao lên thuyết phục không? Cho điều gì? Thằng bé cầm dao lên có ý định giết cha nó. Em đọc kịch bản rồi đúng không? Em thấy sao? Thuyết phục. Nó thuyết phục cho điều gì? Cho cái việc thằng bé cầm dao lên. Ý là Em có tin được không? Cái khúc đó thằng bé cầm dao lên á. Tức là em có tin là cái thằng bé này nó cầm dao lên là hợp lý. D nó nói là trong đây có những chi tiết thuyết phục em cho nên em chọn A, rồi xong rồi B nó nói chi tiết nào Nhỏ hơn mà, này đúng không? nhỏ hơn mà nó cầm dao rồi à. đang cùng nhau tìm giải pháp để làm cho cái đoạn gần kết của hai con nói, hai nhân vật nó thuyết phục hơn. Vấn đề này chị mới phát hiện ra ngày hôm nay thôi mà đúng không? Hôm qua Hôm qua rồi. tới nay thì giải quyết xong. Không, hôm qua là Cái hôm của trên ấy rồi. Vậy là hôm kia luôn hả? Hôm kia Chủ nhật tuần trước. Chủ nhật tuần trước. Chủ nhật tuần trước, nay thứ tư rồi. chủ nhật là bữa mình nhận khoa hả? Dạ. Đó thì vấn đề là sau đó mình xử lý tiếp làm sao, chứ khúc làm sao này nó đang bị không có bật ra được chủ đề. Trời ơi, trời ơi, trời ơi, trời ơi. Chết mình. Nên cái đẹp của cái phim Máu Sẽ Phải Đổ trong cái phim này chứ không phải kịch bản nha, là cuối cùng nó dẫn tới bên trong của cái sự bế tắc của cái hiện thực trong phim Máu Sẽ Phải Đổ, để dẫn tới một chuyện đó là anh phải biết tôn trọng cái sự khác biệt của nhau, phải lắng nghe nhau. Đó chính là cái đẹp mà người ta đang đi tìm. Cho nên trong cái sự tận cùng của xấu xa đó, của cái cực kỳ xấu đó, Người ta hiểu ra cái gì? mà là người ta nghiền ngẫm ra cái gì, người ta hiểu ra cái gì, chứ không phải là vì cái tính chất trên phim là nó đẹp cho nên người ta sẽ nhìn ra. Quan điểm của thằng A về cái chủ nhân văn là gì? Nó nói, nó ở đây nó có nói nè, tôi muốn khán giả đồng cảm trên nỗi đau và cả hành động nghệ thuật của nó. Thì có đúng chưa? Ý chị là có đúng về cái hướng nhân văn thì
không, nhưng mà cái câu hỏi đó nó có dẫn đến cái, nó có giúp ích gì cho cái mình đang bạn không, thì bạn em không thì để đó rồi. Hiện tại anh chưa nghĩ ra, hiện tại anh chưa nghĩ ra. Giờ đi tính nhân văn đi hết cái phim trong phim đi. Còn mà biết tính nhân văn là gì không? Trả bài Tính nhân văn trả bài đi Trần Thanh Tùng. nói nữa nếu ai thích Khoa không vui và tôi cũng vậy nếu bạn không thuộc bài. tính nhân văn. Nhân là gì? Rồi Nó thể hiện thái độ bằng camera đó, ý là mày không thuộc bài mẹ. Thì sao coi á? tính nhân văn được viết là trong Luận về cái quá khứ của cậu bé này thì đại khái trong kịch bản thì cậu bé này là một đứa trẻ chịu một cái sự tổn thương từ người cha cùng với là người chị luôn. Là hai chị em này bị, nói chung là ông cha ổng dành tình thương theo một cái kiểu nó bạo lực. Sau khi người chị bị đánh thì người chị cậu bé đã tự làm đau mình, thì cậu bé này đi đến quyết định là sẽ tổn thương ông cha này. Nói tổn thương là tại vì vẫn chưa biết là cậu bé này có giết hay không giết ông cha, nên chỉ hiện tại đang muốn làm tổn thương ông này. Nếu Vì chị là cậu người bé này bị viết, tổn thương. nếu chị là người viết câu chuyện đó, chị nghĩ cậu ấy có làm không? Sợ lắm. Em giải lao xin. Anh không kể em nhân vật A được. Không, anh không kể được em. Không em. Tại sao lại nghĩ ra câu chuyện này? Giờ tâm trí của anh đang đặt được vấn đề, giải quyết vấn đề, đó là chắc anh để lần sau nha. Em thấy nó liên quan mà. Ý là thay vì kể lại thì anh đang muốn suy nghĩ thêm về cái hướng giải quyết vấn đề. Khoa đang muốn diễn tả giống như hồi nãy anh nói là trong cái cảnh đó người xem thấy thằng bé bế tắc hoàn toàn luôn, cho nên không cần phải thấy thêm gì cả, thì trong cái sự bế tắc nó đẩy ra cái cảnh tiếp theo. Cái bậu cửa sổ nhà Khoa, cái hình nó rớt xuống. Làm sao xin lỗi, cái mình không phải rớt xuống cái nó chỉ mang lại cái phim đó, còn cái này thì đến lúc mình giờ giao lên mình cắt rồi thì mình có quyền. Bàn tay của cậu rung lên. Ba đang nằm ngủ trên giường cùng bộ đồng phục sạch sệt gì đó, gương mặt ba đang ngủ say như chết, miệng miệng mở hồi thở phì phò. Ta thấy gương mặt nhăn nhó sợ hãi của cậu bé khi nhìn xuống ba. Cậu bé nắm chặt lấy con dao bằng hai tay rồi giơ lên thật cao, cao hơn cả đầu mình. Ngay dưới cậu ba đang nằm ngủ, mũi dao chỉ thẳng xuống ba cậu. Tay cậu bé siết chặt nhưng run rẩy. Ta thấy con dao rung ra tay cậu. Riêng bản thân anh, nếu là người viết cái câu chuyện trong bộ phim đó, tức là về gia đình đó, cậu bé có đâm hay không? Nghệ sĩ nhân dân Đào Bá Sơn giảng viên. Đại diện nghệ sĩ ưu tú Tường Phương giảng viên. Có câu hỏi gì chứ? Em hỏi Sơn Anh Hoàng. Nghĩ em cũng không định hỏi đâu, vì em thấy cái này tọa đàm về sản xuất, em cũng không định hỏi về sản xuất, em cũng không có thắc mắc về phát hành chiếu phim hay là về diễn viên. Em muốn hỏi về mối quan hệ giữa một người nghệ sĩ và với tác phẩm của họ. Thì một, hai, ba. Hôm nay mình sẽ làm
Hôm nay mình sẽ làm sao? Đang đợi mấy bạn chốt kịch bản thì lát nữa tụi chị sẽ review lại một lần nữa về kịch bản, sau đó là sẽ maybe là sẽ đi đến cái phần công việc, cái bước tiếp theo mà các bạn phải Cái nhân vật phải in hết. Ủa? Scene 1. Cái bìa. Ok. Nội nhà vệ sinh 2. Từ phía sau ta thấy một cậu bé đứng trước cửa trong nhà vệ sinh. Mũi dao chỉ thẳng xuống bàn cậu. Tay cậu bé siết chặt nhưng vẫn còn run rẩy. Ta thấy con dao rung trên tay cậu. Ủa, rồi sao lại có con dao đây? Em nghĩ là em sẽ theo cách của An. Dù sao thì nó cũng là người viết kịch bản nên chắc phải hiểu rõ nhân vật của mình. Em thấy cách nào cũng hợp lý. Không biết chọn cái nào. Rồi sao tôi nói chọn thích quá. Hỏi cái đấy. Mày đi về là mày khỏi cái con này. Cô đưa tay lên nhẹ nhàng nhìn tay, trong ánh mắt như muốn cầu cứu mình. Mình nhìn lại thật sâu vào mắt cô bé một lúc lâu, không chết. Quay một bộ phim. Chúng ta vừa xem một bộ phim hình như cũng mấy chục phút á. Mình tầm tập thôi cũng mấy chục phút rồi. Cảm thấy nó đủ chưa? Vậy anh hỏi là câu là với kịch bản này đã đạt chủ đề của em chưa? Thấy rồi. Về tâm lý của nhân vật có bị vấn đề gì không? Bản này em sẽ đúng không? Mốt em nên là người viết kịch bản, tại vì em làm như vậy thì chị rất là khỏe. Ủa bộ bản kia Còn nhiều mày lắm em á. đi. Mày có muốn coi lại bản đầu tiên không? Bản đầu tiên Em 2 dòng là mày sai một lần. Kịch bản sẽ sửa xuyên suốt. Nhưng mà em hy vọng Cái câu này nó khá là hay. Cái câu mà đây chỉ là bài tập thôi, bài tập gì đó thì nó khá là hay. Nhưng mà về cái mặt bằng chung thì chị thấy là ok rồi, không có vấn đề gì hết. Tối nay chị đọc lại thì mới thấy rõ hơn. Tối nay chị nằm Tối nay mà chị đọc. tối nay mà chị đọc lại mà chị kêu thêm một buổi sữa nữa là chị tự lấy súng bắn vô đầu chị. Tại vì hôm nay đã là chủ nhật rồi. Nhưng mà không phải vì vấn đề sản xuất mà chị nói nó ok nha. Không hết rồi, không hết rồi, nói chung là chủ đề thì là ok đúng không? mà chị đọc cái này nói thật với mẹ chị hơi lo lắng về chuyện diễn viên. Em đọc ngay từ ban đầu là em đã lo lắng về diễn viên rồi chị ơi. Cái ban đầu nó vì nó chưa sâu, Nên mình vì nó chưa có rõ. sâu nên diễn viên có thể thì cái lúc đó nó vấn đề nó nằm ở chỗ khác là diễn viên họ dễ sa đà vào cái diễn của họ mà không phải là theo cái ý đồ của tụi em. Nhưng mà bây giờ cái ý đồ của tụi em nó đã rất rõ rồi thì cái diễn viên nó sẽ hơi chỉ sợ là tìm không đúng diễn viên là bỏ mẹ. Thì đúng rồi, không có ai nói là nó không căng hết á. Vấn đề là bây giờ nó đã căng hơn rất nhiều. Ói gì anh? Cho anh xin cái lịch Chơi đi anh. Cái lịch tắt. cái lịch. Lịch gì anh? Hôm bữa cái lịch nó có như đây nó như đây rồi. Tức là độ dày của khối lượng công việc nó ban đầu như đây. Sau khi tụi em làm kịch bản ra 2 tuần nữa thì giờ nó quay nữa thì Tại nó đi dồn lại, nó dày hơn. sau khi tụi em làm xong kịch bản thì có hàng loạt các công việc sau đây cho tụi em. Thứ nhất là tìm diễn viên, casting nói chung với nhau. Thứ hai là làm shortlist storyboard. Hai đầu việc này là hai đầu việc rất là quan trọng. Thì trong cái giai đoạn này tôi sẽ phải làm việc với tất cả các tổ, trong đó có làm việc với DOP, làm việc với production design cũng có nói rồi đó, làm việc với âm thanh, làm việc với dựng phim VFX, hiện tại là chưa thấy trong phim có VFX, làm việc với makeup wardrobe. Mình sẽ không có thời gian để test shot, cho nên là mình sẽ phối hợp test shot và shortlist chung một cái. Không có thời gian để test shot thôi. Đúng rồi, không có thời gian. Thì diễn viên là tụi em sẽ liên tục luôn á.
tìm liên tục cho máy. Tụi em không nhất thiết phải tìm, tụi em cần biết chính xác tụi em cần ai thôi. Trong quá trình làm đó giờ thì riêng em cũng có nhắm vài bạn, mặc dù ý là không quá chuẩn mực, không quá đúng hay kỳ vọng như 8/10, nhưng mà nhắm được vài bạn. Rồi thì có một cái nữa anh cũng động viên nhẹ, đó là mình không có thời gian, cho nên có một số thứ mình khó tính thì khó tính, nhưng mà có một số thứ mình cũng phải thỏa hiệp và mình tìm cách để giải quyết nó trên những gì mình có. Xong rồi các bạn, cắt trung cảnh cận, giữ vài giây, đôi chân mày cậu nhau lại, cậu chớp mắt nhanh 2 cái, sau đó nheo chân mày lại. Từ đầu rối. Đầu đó. Cho nó nhảy vô rõ. Nếu mà nó thẳng nó thẳng thì nó phải như vậy, nhưng mà nó thẳng như vậy thì nó đang nằm vùng. Có biết không? Em không biết nữa, em chán quá em ngồi đây 30 phút rồi em lấy ra luôn. Cái gì? Em chán quá em ngồi đây 30 phút. Cố gắng tìm những bên cho nó hợp. Dạ. Nó phù hợp là chết mình nói là. Và quá trình sau phải làm hoàn thành cho xong cái việc mà làm về phân cảnh, tìm được diễn viên bên sản xuất thói. Còn cái này là cái khu bếp. Em cũng có đo. Em cũng có đo trong nhà. Cái vách này để được cái ly nước, để nói chung giống như một cái bàn. Phía bên này là phía ban công, còn cái chỗ này là nó sẽ có một cái sofa. Hướng bên này là nó có một cái tivi đó này. Thì nó Nhưng mà phải làm cho nó thật, nó phải sửa lại cái cuối cùng. Mà một trong cái nguyên tắc kẻ chiến thắng lại phải tự tin. Anh phải tự tin. Trước khi anh vào trận thì phải tự tin. Tin là phim mình hay, tin là trận đấu là mình sẽ thắng. Phải nắm gì chưa? Từng đứa này có nhân vật chưa hay là chỉ để gì thôi? dạ nhân vật đó, nhân vật. Đây khoan, cái này vui nè, phân tích cho em. Này là thằng Bình, mặt nó cao có, cái tay nó lớn. Nói cái gì? Này là thằng Cường, mặt nó khóc, là nó bị, nó hiền lành nhưng mà nó muốn giữ hòa khí nhưng mà không có được. Đây là thằng Ngang, vẻ mặt nó phán xét mọi người, nó phán xét thằng Bình. Nói chung là nó bất mãn á, cũng không giống cảm xúc lắm nhưng mà na ná. Còn đây là Duyên, nữ duy nhất trong nhóm. Đây là đây là Huy, mặt nó kiểu buồn chán á. Nó nói là họ muốn về quá, làm xong để về. Đây là Huy. Đây là thằng Bình, mặt nó cái tôi nó lớn. Ngày mai là mình sẽ test shot luôn, dựa theo cái shot list mình làm xong mình chụp đúng. Chụp đúng có anh quay phim không? Đúng rồi. Vậy là em theo cách đầu tiên hả? Không phải, em chưa quyết định được. Nghiêm túc không vậy? Nó Đánh về 50 rồi đó. vậy này Còn xin 8 nữa mấy bạn ơi. Nè. Đây này đúng không? cho cái nào xéo lại không? Xéo này không? Muốn kỹ nhìn. Được mà. Lấy cái điện thoại đưa vô. Được mà. Không có ra đâu bạn. Được. Mắt tỷ lệ nhìn của bạn không phải giảm tí lợi, bạn không phải có nhìn ra được. Để tôi giảm. Kinh phí của phim này là bao nhiêu vậy? Nhiều Khoa, ông có muốn giảm không? 10 triệu. 10 triệu à?
10 triệu mỗi đứa hả? 10 triệu mỗi đứa. 10 triệu hai đứa. Có một học lại đúng không? Đến gửi chị Mai. Triệu cho hai đứa, là mỗi người là 2 triệu. Mỗi người 5 triệu. Ê, hôm bữa anh mới thấy có hàng này có thể hợp với vai cậu bé. Nhìn nó đang học đại học nhưng mà nhìn đéo khác gì học cấp 2. Hello. Dậy đi. Dậy đi, khoan lên nè nè. Tranh thủ ngủ đi qua ngủ dưới đó. Ôi trời. Dậy đi. Nhưng vậy mới mấy phút mà. Khoan lên rồi. Thì nãy chị nói 5 mấy phút mà. Khoa đi nhanh gì Khoa. Khoan lên nè. Ông đi mua đồ cho tôi được không? Mua rồi, mua bánh ở ngoài. Ở quận 1 á. Kiếm cái xúc thằng này ra mới được. Rồi nhanh lên, tới thằng Niêu Quy tới ngay đi. Đi ra nhanh lên, xúc hai thằng mày luôn bây giờ. Ôi nhỏ rồi. Gì hết tự nhiên quay thấy. Em cứ ngồi đi, em cứ ngồi. Tình hình quay sáng nay như nào chị? Quay, đã quay gì đó? Test shot thế nào chị? À, test shot hả? Xong thêm một scene nữa rồi đúng không? Xong thêm một scene nữa rồi, nói chung là ổn. Không có bị mất tập trung. 2 scene. 2 scene à? 2 scene hay 1 scene? 2. Nói chung là giỏi. Chứ gì nữa. Xuất sắc. Theo timeline hôm nay mình phải xong mấy scene chị? Mấy ta? 5 scene á. 5 scene là mình còn 3 scene rồi. Một scene kia nó dài như Scene kia dài. như 4 scene còn lại. Bây giờ mọi người tranh thủ để quay lại cái chuyện test shot cho xong đi. Khoa cà phê xong cái gọi là giờ tranh Hôm thủ nay nói mình diễn viên. đã break tận gần 2 tiếng đó. Ok. Là quá nhiều so với cái khối lượng công việc hiện tại của mình. Sáng giờ mình mới có test được 2 scene đúng không? Đúng. Vậy là đây. Không, của theo mình là Góc nào Khoa? Trong số list là như thế nào? Trời ơi. Có gì đếm nhịp đi. Mấy chạy. 3, 2, 1, diễn. Mấy kiểu tiến tới nhiều quá là sao? Nó đừng Biết là anh cảm giác cái chân của nó rất là nặng nề, chứ không phải là nhẹ hơn đi tới. Chân có sự nặng nề nó kéo. nó không có phải như kiểu là nó sẽ không tạo ra tiếng động theo cái kiểu nặng nề một gì, nhưng mà có cái bước chân mà nó bước tới nó có một cản lại giống đi với mình. Đúng rồi. Có thể tưởng tượng nó đang đi với mình. Đi nó kiểu dứt khoát quá. 2, 1, đi. Thử lại lần nữa đi. Ai diễn không bạn? Ai diễn thử đi. Nó đi không quá chậm nhưng mà cảm giác nó có thể là do máy quay hay là đi không biết. Tuyệt vời. Chắc hơn 40 giây nhỉ. Cảm giác cái đó nó hay. Với Khoa. Cảm giác nó nặng liền á. Đúng rồi. Kiểu ý là nè nó có cái thời gian để anh đưa cái máy lên từ từ á. Anh thấy ở khâu làm kịch bản, cái điểm khác biệt của cái tác phẩm này với những tác phẩm trước anh đã làm nó sẽ là
điểm khác biệt đó hả? Có Nhiều lắm. Tất nhiên là sẽ có rồi, mỗi dự án có những cái khâu khác nhau mà anh cảm thấy nha, dự án này nó tốn nhiều thời gian của anh và tâm huyết của anh nhiều hơn những dự án khác. Anh ổn không? Cũng không. Nó giống như là một cái trăn trở mà anh thực sự phải tìm mọi cách để mà kể ra cho khán giả biết. Nó trăn trở nhiều hơn những dự án trước. Bây giờ có 2 phương án kia thì cứ chọn cái nào ok nhất đi. Thêm cái nữa mất thời gian lắm. Những dự án trước chỉ đơn thuần là những câu chuyện mà bình thường, mặc dù anh cũng có trăn trở đó, nhưng mà riêng với dự án này là anh phải tìm mọi cách để mà moi nó ra cho bằng được để mà kể. Em để cực kính lên cao, tay mình mở xa xa mắt. Ủa? Vâng. Cái đó là một shot hả? Mình khó chịu chỉnh lại ghế ngồi, thi shot. Tại vì nghe shot sau rồi thấy mình đứng lên, duỗi lưng ra. Ok. Đó, em có thể tới ngay đây nè, xong rồi em đứng em nghe điện thoại luôn. Phải cầm đèn chứ. Xin tài trợ được càng tốt. Có một anh đó cũng đi làm nhiều, anh đó có thiết bị cũng hay. Anh đó là chuyên cho thuê thiết bị quay phim chuyên nghiệp luôn. Anh có quen, anh đã từng nhờ thử. Thì anh đó nói để về anh suy nghĩ lại, xem xét cái nào rồi anh nhắn. Thì giờ anh nhắn. Mà xem luôn, xem thế nào nè. Với lại chị báo đấy là cái vai mà anh An á là không nhận nha, tại vì anh đó thì anh thấy anh kẹt phí nên là không được. Còn cái bạn mà đóng vai Cường nó là ok nha. Bạn Duy Tân đúng không ạ? Số 5 chứ. Duy Tân đúng không? Bạn không, Tài. Cái bạn đó. Ok chị. Tối mai gặp bạn đó 8 giờ. Rồi nếu mà mấy đứa có thời gian mà có thêm thời gian để nói về vai An á thì cứ gửi option cho chị nha, tại vì chị cũng bí rồi, chị định mai gặp cái anh mà vai Bình đó sẽ hỏi thăm ảnh có ai thật không, chứ giờ chị cũng đang bí option. Ok chị, còn gì nữa không chị? Rồi, không hết rồi, chị nó lên tiếp đi. Rồi mai 8 giờ nha, sáng mai 8 giờ ở Tụi Jimmy. Dạ. Trong xuyên suốt quá trình thực hiện cái này, có bao giờ anh nghi ngờ bản thân? Thì lúc mà anh làm á thì có những lời góp ý từ phía ngoài. Tất nhiên là anh muốn nghe nhiều lời góp ý để mà củng cố thêm. Thì có những lời góp ý khiến cho anh bị lung lay, khiến cho anh bị lung lay là chết rồi, họ cảm nhận cái kịch bản của mình như vậy, nó cảm nhận hơi sai với mình. Đợt Hải Sơn có góp ý cái phim này, kịch bản này của bọn anh thì nói là đang đứng ở giữa hai ranh giới. Một là phim hay, nhiều khán giả nó nhận, hai là dở, cực kỳ dở luôn. Mà nếu mà mình tiếp tục làm thì không biết là mình có đang đi đúng hướng hay không. Có những góp ý như vậy khiến cho anh chững lại để suy nghĩ. Phần này theo cái góc nhìn của anh có một số cái mọi người sẽ lưu ý, nhưng mà cũng có một cái số ý kiến thì nó mình cần bọn em cần làm rõ cho anh hơn để anh hiểu thực sự nhân vật này là cái gì. Nói chung sẽ thống nhất và hòa hợp lại với nhau, nó phát họa lên một cái time của sinh viên luôn. Anh cảm nhận thôi, anh cảm nhận thôi, còn cái chuyện anh sai em muốn nó như thế nào, thực sự muốn như thế nào và cái bản final em nó ra sao á thì đương nhiên anh cũng sẽ theo em thôi. Lại bữa này thì mình còn vẫn còn nắm bắt gì đó, mình có nói riêng ok hoặc là gắn mình con mình online cũng ok cái này cái bài đó.
người coi sẽ nhìn vô là nó cầm dao đó, em hiểu không? Thì nó sẽ không có đấu tranh nội tâm. Cái luồng ý kiến nào nó sẽ hợp lý và đúng hơn, hiểu không? Tại vì mọi người theo An, vậy thì cái luồng ý kiến nó đã đúng hay chưa? Nếu là em kịch bản với thời lượng như thế này thì nên có tối thiểu là 2 đến 3 buổi theo một quyết định để mình đi kỹ từng scene. Nhưng mà hiện tại là tụi em không kịp thời gian, từ cuối tuần sau là quay thì tụi em không có kịp thời gian để mình có nhiều buổi quay, cho nên là tụi em sắp xếp để gặp từng diễn viên một và nói cho họ clear về cái vai diễn để ngày hôm theo một quyết định lên đó là mình sẽ đi. Có bao giờ trong quá trình sản xuất mà cảm giác như mọi thứ nó đang không theo ý mình? Có, anh nghĩ bất kỳ dự án nào khi mà làm ra thì nó cũng không có giống như 100% mình tưởng tượng, nó khác cũng nhiều á. Đó là về thực tế. Có. Cái này nóng quá. Tại em đi mà giống như đi nhiều quá cái tự nhiên đi một hồi chân nó sẽ bị lệch qua mà chỉnh lại không có được. Cái em nghĩ nó không sao, em nghĩ là chắc tại em bị tọt thôi. Cái hôm qua ông chú đó ông kêu là con đi bị lọc đúng không? Cái em nói là sao chú biết? Nó thì nhìn chân con là biết rồi, nó bị sưng lên một đây nè, nó sưng hai bên. Chị không có đi khám tay với chú. Thì hôm qua chị đi đó, hôm qua chị đi bẻ cái gân lại. Cái này gọi là cô Mai rồi, không gọi chị Mai nữa. Chưa đâu, em còn cái lưng với nguyên cái phần đằng sau với cổ vai gáy, tuần sau em đi chữa nè. Sao mọi người thấy em đi chắc đi xe lăn rồi sao? Sản xuất gánh nợ đời tương lai. Chị đang cần nói chuyện với mấy đứa về 3 chuyện. Một là chuyện diễn viên, hai là chuyện cái VFX bộ đếm thời gian á, đếm ngược á, ba là cái ổ cứng. Nhìn mặt sắp sửa bọt mép cái nơi rồi đó. Đâu, sao đây bọt mắt bự vậy? Mắt bự. Cái bọt mắt mà đúng bự luôn á. Ai chồng trắng lọt mà. Đi. Ra ngoài đây đi cho nó không khí rồi. Em còn 3 trang. Em còn 3 trang. Mày kêu là mày đợi chốt chuyên khoa xong. Đá đầu bây giờ. Ý là làm xong thì bọn em cũng phải chốt lại với nhau rồi xong mình mới tới shop lại nữa. Là bây giờ tiếp theo là làm gì? Thì Bây giờ là tiếp 3 trang. Là tụi em vẫn ngồi đợi anh đúng không? không, ý là nếu mà theo lịch trình thì bọn em sẽ test shot. Còn nếu mà mấy anh chị muốn đợi trong thời gian đó mấy anh chị làm việc khác thì em sẽ làm. Máy không hết pin rồi, em có pin dự phòng không? Vậy bây giờ sao? Bây giờ chị cần nói chuyện với tụi em vụ diễn viên trước. Vậy chị nói đi. Chị ghét cái này lại đúng không? Giờ cái này lại xíu. Tâm qua luôn để coi vụ diễn viên sao. Ba ơi. Khi làm xong kịch bản á thì tổng cộng là 34 trang và shot quay anh không nhớ rõ nhưng mà gần 200 mấy thì phải. Từ lúc mà còn làm kịch bản, bọn anh đã xác định được là 3 ngày quay. Đến khi mà bọn anh làm kịch bản phân cảnh gọi là solid thì mới phát hiện rằng là nó không đủ thời gian cho 3 ngày đó. Đến khi mà mình làm cái đó là cần bao nhiêu cảnh quay và cần chuẩn bị kỹ cái gì. Với lại có một cái như thế này nè, bây giờ tại vì bữa giờ chị có lớn cấn hoài chị nghĩ là tuần này hiện tại cái tiến độ mà tìm diễn viên đang bị chậm. Nhưng mà cũng có một cái vấn đề khác đó là tìm diễn viên, ví dụ tuần này mình chốt xong diễn viên rồi nhưng tụi em vẫn chưa làm shortlist xong và tụi em vẫn chưa có một cái đường game blocking chính xác thì làm sao mình làm việc được với diễn viên? Tiếp rồi blocking này kia tụi nó đã giải quyết xong rồi. Nhưng mà ý là tụi nó không thể phân thân ra để cùng lúc
lúc vừa làm shortlist với anh Hiếu và vừa blocking cho diễn viên, vừa workshop với diễn viên giữa em đó. Nhưng mà đã phân định rồi nó sẽ lo về mặt hoạt động, còn Khoa sẽ lo về mặt marketing, chỉ đạo diễn xuất của diễn viên. Thậm chí trong tiền kỳ luôn hả? Thì lúc đó là sản xuất nó là không thể quá đuối diễn xuất, cho nên bắt buộc phải gấp đôi ngày, đó là 6 ngày quay. Nếu mà cho quay 6 ngày như anh chị đề xuất thì tiền cũng gấp đôi, kinh phí gấp đôi. Nhưng mà Cái này chị chưa nói được, tại vì sáng mai phải nói chuyện với lại anh Hoàng đã. Con nghĩ tới crowdfunding chưa? Không kịp. Chị kịp cho em hậu kỳ. Thứ hai mình test xong đi. Thì là bao giờ anh cho em được cái mình cái thiết bị? Thì sáng hôm sau. Ok. Có cái list thiết bị đó rồi thì bắt đầu mình sẽ ngồi lại để tìm cái cách nào, mà tức là tìm cái bên nào mà họ có thể hỗ trợ. Tức là cũng ngại nói nhưng mà không hỗ trợ tôi được. Thế là em cũng xin nhờ anh hỗ trợ. Đồ có xin mới là bây giờ thì mày xin nó thì cái lầu mà nó. Dạ em chỉ xin nhiêu thôi anh ơi, có gì em cảm ơn nhiều. Em không biết, nghĩa là em cũng túng quẫn lắm em mới xin anh. Chứ bình thường em quay là giờ em quay là đéo cần đèn luôn á. Tại phim này em tâm đắc lắm. Thiệt á anh, thiệt, năn nỉ anh luôn á. Ý là em chỉ cần 5 cái bộ âm thanh riêng cho 5 diễn viên và 2 cái cây túp thôi. Em chỉ cần gì, còn việc là thu được hay không thì thu không được thì do phim của bọn em lỏ. Em chỉ cần gì thôi, trước mắt em chỉ cần gì thôi. Có gì em một cái trường hợp khác nữa ngoài cái việc mà tìm về thiết bị nha, thì sẽ gán tìm vào sâu những mối quan hệ nữa. Còn về kinh phí catering thì em nghĩ là từ deal với diễn viên, mặc dù nó khó mà đi không sẽ hỗ trợ chắc chắn là 6 ngày hỗ trợ hoàn toàn hết, không có một ngày nào. Em không làm vậy được, em làm vậy là mai mốt em không làm nghề tiếp tục. Tại vì cái việc mình lo đầy đủ catering cho họ, nó không chỉ là không phải vì vấn đề là họ không có lương được vậy, mà vấn đề là về mặt nghề. Bắt buộc em hiểu luôn, cái đó em đều hiểu. Em làm việc với những người thân với em, ví dụ diễn viên đó thân với em và diễn viên kiểu đi chơi bình thường thì mình sẽ ăn, mình sẽ hùng tiền chung với họ. Đó là vấn đề về con người riêng nữa, về cá nhân. Rồi chị hỏi là giờ em có 9 diễn viên, em có chắc là em đủ thân với tất cả 9 người đó để em nói với họ chuyện đó? Về mặt chịu thiệt thì mình sẽ cố gắng tìm diễn viên 5 cái bạn sinh viên ở đây thân với mình và chịu thiệt rồi về phần cái hình tượng nó không gần giống. Em nói rõ không gần giống chứ không phải là không có. Thực sự cái chuyện mà hy sinh catering Nhưng chưa, để em nói, em chưa nói hết. Và phần catering mình vẫn lo cho họ. Chính những cái diễn viên thân đó thì cái khả năng mà mình kêu họ đầu tư cho dự án mình thì nó sẽ cao hơn. Ý là em ý mà đầu tư về công sức, đầu tư về tiền. Như là khi bạn đó đầu tư vào để được nhận vai diễn đó, mà khi em on set em sẽ rất khó xử với bạn đó và các bạn diễn viên rồi, và cái vị thế của em và bạn diễn viên đó nó cũng khác. Cái này là câu chuyện về mặt sản xuất, nhưng mà phải chia sẻ cho mấy đứa, tại vì là thứ nhất là mấy đứa là người bỏ tiền làm phim là tiền của mấy đứa. Những vấn đề khó khăn về tài chính mấy đứa phải nắm để mấy đứa biết là cái tiền mấy đứa nó đang đi về đâu. Chị bị một gió năm ngoái và chị rất sợ chuyện này. Cái thứ hai là tại vì đoàn mình thật ra là không đủ sức để chạy như là một cái đoàn mà mỗi người một việc. Mấy đứa đồng thời cũng giống như sản xuất và tụi chị cũng giống như đạo. Cho nên tụi chị mới nghĩ là những vấn đề như thế này nên nói cho mấy đứa biết, để mấy đứa biết là cái tình trạng, cái tình hình chung của phim mình nó đang ở đâu. Nhưng mà không có nghĩ là phải mấy đứa nghe mấy cái này là mấy đứa phải lo lắng. Tại vì nếu mà làm phim mà không có mấy vấn đề này thì không gọi là làm phim.
phim nữa, có mọi thứ mà nó trơn tru quá, mình không có chị nghĩ là không có học được nhiều thứ, cho nên là bây giờ ngày mai á mình cứ quay lại với cái công việc của mấy đứa đang làm, tại vì không có cái shot list và không có cái test shot đó là tụi chị cũng đứng im luôn, không làm gì được hết. Mấy đứa không xong được cái shot list là tụi chị cũng bị kẹt cứng luôn. Bích thì bị kẹt storyboard, thiết kế bị kẹt về phần thiết kế phục trang, rồi chị cũng bị kẹt phần diễn viên luôn. Cho nên buộc á là cái dòng chảy ngày mai là cái chuyện làm test shot bên Hiếu á. Test shot là để củng cố lại cái shot list và storyboard. Ngày mai bắt buộc cái dòng chảy nó phải chạy tiếp. Mấy đứa phải hoàn toàn tập trung vào cái đó. Xong cái đó rồi thì mới bắt đầu giải quyết được nhiều cái dòng chảy khác. Chứ nó mà đã kẹt một cái. Hàng chưa kịp thay pin. Đứng mà lâu rồi. Mình là Tâm, là đi của dự án này, gọi là An. Đây là producer sản xuất của bộ phim đồng thời đóng vai Duy. Nói về hoàn cảnh của nhân vật An là anh ta có chủ đời và có điều muốn nói, nên là anh ta viết cái kịch bản này với những cái chi tiết khi mà ráp lại tạo thành cái trình khởi để mà nó bật ra được cái thái độ của quan điểm của anh ấy. Một cái sự tiên đạo diễn rồi An, Bình, Trường, Duyên. Em suy nghĩ kỹ mà thấy cả anh cũng ok mà. Cái đó là cái bay bổng của mình ở trong cái kịch bản này. Chui vô thẳng như nãy giờ nha, như nãy giờ thôi. Như anh em mình đang ấy á, là nó cứ hết nhãn này nhãn kia, xong người nói chuyện thì vô cắt mà thấy thành nhân vật đây là thành nhân vật không đáng coi liền. Nó thành một cái nhân vật thực sự không đáng coi thực sự luôn. Tìm cách làm sao để nó biết chọn cái ý tưởng mà như là không thích quá, tại tâm lý anh cũng đang muốn thằng này nó theo mà. Em muốn hỏi về mối quan hệ giữa một người nghệ sĩ và với tác phẩm của họ. Đó là cái tôi của phẩm chất, của sáng tạo nghệ thuật. Cái tôi đó chính là bản lĩnh của mình. Cái tôi ấy nó hướng tới sự thăng hoa trong sáng tạo nhân vật, trong sáng tạo cái bộ phim của mình. Và cái tôi đấy, ta hy sinh vì cái tôi đó, ta làm tất cả vì cái tôi đó. Và Stanley lại là hãy yêu cái tôi trong nền nghệ thuật, hãy yêu cái nghệ thuật ấy ở trong tôi. Nhưng mà cuối cùng thì anh cũng chấp nhận làm nó, bởi vì anh đang đặt niềm tin vào nó. Và anh có một cái suy nghĩ khác là phim của mình trước mắt mình phải hiểu và chấp nhận cái phim của mình đã, thì người khác mới hiểu được. Bản thân mình là người tác giả, mình đẻ ra nó, mình không chấp nhận nó thì làm sao mà những người khác có thể chấp nhận nó. Rồi chuẩn bị nha. Mới chạy diễn viên 3, 2, 1 diễn. Trước một ngày đó anh sẽ nhìn nhận những gì anh trải qua từ cái khâu mà lên ý tưởng đến hiện tại anh suy nghĩ, thì anh sẽ tự động tua nhanh cái khoảng khắc đó. Xong rồi anh sẽ nhìn nhận lại là mình thực sự đã sẵn sàng cho ngày mai hay chưa. Riêng bản thân anh, nếu là người viết cái câu chuyện trong bộ phim đó, tức là về gia đình đó, cậu bé có đâm hay không? Đâm, nhưng mà không đâm. Nếu chị là người viết câu chuyện đó, chị nghĩ cậu ấy có làm không? Nếu chị là người viết cái kịch bản này thì chị sẽ để cái kết lại cho khán giả. Tại vì nếu như chị viết, chị sẽ đặt vấn đề là vấn đề nằm ở chỗ là không phải cậu bé này giết hay không giết, và vấn đề nó sẽ nằm ở chỗ khác. Cái kết nó sẽ cũng giống như ở đây là cái kết nó sẽ dừng lại chỗ là cậu bé giơ cây dao, đưa cây dao lên, giết hay không giết chưa chắc. Chị sẽ chọn một chủ đề khác, chị nghĩ vậy. Ngu này. Bé này nó cầm dao lên là hợp lý không? Em tin được về tất cả những thứ anh trải qua, tất cả những cái thăng trầm mà anh dành cho tác phẩm mình.
nó có xứng đáng không? Xứng đáng. Câu này thì không cần suy nghĩ nhiều, anh nghĩ nó xứng đáng bằng một cách nào đó. Nó kiểu cho anh những bài học bằng một cách nào đó luôn. Thì nhiều người cho rằng nó không xứng đáng, tại vì công sức anh bỏ ra, anh đầu tư cả thời gian, cả công sức của mình và cả những gì mà bản thân anh có thể đầu tư được, anh dành cho nó đến rồi, để rồi cuối cùng bộ phim nó còn những cái vết sẹo, nó chưa hoàn thiện. Nó chưa hoàn thiện thì anh nghĩ nó vẫn là xứng đáng. Nó không phải là một cái gì đó nó phải hủy hoại mình. Sáng thì ngày hôm nay là sau 6 mùa lễ 7 mùa lễ 9 là mình chính thức ráp đoàn. Chị thấy ảnh diễn viên đạt giải 1, 2, 3 cắt. Thế rồi. 3, 2, 1. 3, 2, 1.